Xin chào các bạn. Hôm nay mình mắc nhiều cái deadline cho nên cũng không có nhiều thời gian để quay clip chia sẻ với các bạn. Hôm nay tôi sẽ làm một cái clip ngắn chia sẻ về thuật toán để chúng ta có thể tìm số trong dãy số Fibonacci. Thì ý tưởng tôi trong clip này là sẽ sử dụng là cái đệ quy và quy hoạt động để chúng ta tìm. Nói chung là trình bày bằng hai cách. Thì cái dãy số Fibonacci á, là nó sẽ được định nghĩa theo hình thức là truy hồi, nghĩa là cái số hạng sau là phải được tìm trên cơ sở là dựa trên những cái số hạng trước. Và đặc biệt cái dãy số Fibonacci này nó khó tìm ở chỗ là muốn tìm cái sau là phải dựa vào hai cái trước cộng lại. Thí dụ như bây giờ chúng ta sẽ có hai cái số hạng đầu là đều là một hết. U1 là 1, U2 cũng là 1. Bắt đầu từ cái U3 trở về sau thì cứ lấy hai cái số trước đó cộng lại. Ví dụ cái số 2 này là lấy 1 cộng 1 ra 2 nè. Tiếp theo số 3 là lấy 1 cộng với 2 là nó ra 3. Tới số 5 thì tương tự vậy, lấy hai số trước đó là 2 với 3 cộng lại. Rồi ví dụ như 34 muốn tìm được là phải có hai cái số trước đó cộng lại. Như vậy là mình muốn tìm một cái số hạng bất kỳ ở trong cái dãy số Fibonacci ấy. Như vậy đó là mình muốn tìm một cái số hạng bất kỳ trong dãy số Fibonacci là mình phải là làm từng bước, có thể là phân từ trên xuống hoặc là từ dưới đi lên, chứ mình không thể nào mà mình trực tiếp để mà mình tìm ra một cái số hạng bất kỳ trong dãy số Fibonacci được. Thì ở đây là tôi trình bày hai cái hướng để giải quyết vấn đề. Thứ nhất là tôi sẽ dùng đệ quy để phân từ trên xuống, hay là nói cách khác là từ bên ngoài phân sâu vào bên trong. Chúng ta sẽ có một cái hàm đệ quy như sau. Tôi đặt là Fibo từ ngoài vào trong nha, in, hay là mình nói là từ trên xuống cũng được, phân từ trên xuống cũng được, tùy mình muốn đặt sao đặt ha. Bây giờ là mặc định hai cái số hạng đầu á, U1 với U2 á, là nó phải bằng 1. Bình thường trong lập trình thì mình hay là bắt đầu từ cái số hạng thứ không. Tuy nhiên về mặt toán học thì nó sẽ chạy từ số hạng thứ nhất, số hạng thứ hai tăng dần lên chứ không có số hạng thứ không. Cho nên ở đây là tôi sẽ xét cái trường hợp là n từ 1 trở lên thôi, không xét trường hợp là n bằng 0 nha. Với n bằng 1 hoặc là n bằng 2 thì cái kết quả trả về return là bằng 1. Để nếu mà U1 hay là U2 thì mình sẽ trả về ngay kết quả bằng 1. Còn nếu như mà trường hợp còn lại, tức là n từ 3 trở lên á, thì chúng ta sẽ bắt đầu là lấy cái số hạng trước đó, Fibo in, của cái trước đó là n-1 nè, mình cộng cho cái trước đó nữa n-2. Đấy, trong hai trường hợp đó mình return. Bây giờ mình in ra thử cái kết quả nha. Fibo in 7, số hạng thứ 7. Ở đây mình nhìn mình thấy là số hạng thứ nhất là 1 nè, thứ hai là 1, thứ ba là 2, thứ tư là 3, thứ năm là 5, thứ sáu là 8, thứ 7 là 13. Để xem kết quả nó có ra 13 không nha. Đây, ở đây là mình đang dùng cái Jupyter Notebook cho nên là không cần dùng lệnh print, nó vẫn in ra cái kết quả là 13. Đấy, đó là mình sẽ phân từ trên xuống. Ví dụ mình muốn tìm cái số hạng thứ 7 này thì nó sẽ đi kiếm số hạng thứ 6 cộng cho số hạng thứ 5. Nhưng mà số hạng thứ 6 chưa có, bắt đầu nó lại tiếp tục, nó lại tái sử dụng cái hàm đệ quy này, nó lại kiếm là cái số hạng thứ 5 cộng số hạng thứ 4, rồi số hạng thứ 4 lại là lấy số hạng thứ 3 cộng số hạng thứ 2, và nó cứ phân từ xuống dưới thì thế nào nó cũng phải đụng tới là số hạng thứ nhất và số hạng thứ hai, lúc đó nó ra kết quả và nó trả ngược trở lại là cái số hạng thứ 7 cho mình. Đó là cái cách mà dùng đệ quy. Cái hướng thứ hai á, là chúng ta dùng quy hoạt động.
tức là chúng ta sẽ đi từ dưới lên trên, và mỗi cái lần mà nó ra cái kết quả được, gọi là những cái bài toán con, khi mà ra được kết quả thì mình phải có cái hình thức nào đó mình lưu cái kết quả này lại, làm cái nền tảng để mà chúng ta giải quyết cái bài toán lớn. Thí dụ như bây giờ chúng ta muốn tìm cái số hạng Fibonacci thứ 7 chẳng hạn, thì bắt đầu mình sẽ đi từ dưới lên, giải quyết từ cái bài toán cơ bản nhất là số hạng thứ nhất lại ra nhiều, lưu lại, số hạng thứ hai là nhiều, lưu lại, bắt đầu từ số hạng thứ ba, chứ gì sau đó là mình đã có kết quả của số hạng thứ nhất, thứ hai rồi, cộng lại với nhau mình sẽ ra được số hạng thứ ba, và sau đó mình lại lưu số hạng thứ ba này lại. Đã có kết quả số hạng thứ ba rồi thì số hạng thứ tư, thứ năm, thứ sáu gì đó thì mình cứ lấy những cái đã được lưu rồi, mình cứ cộng lại thôi, thì đến một lúc nào đó mình sẽ ra được cái số hạng thứ bảy. Bây giờ tôi sẽ dùng một cái hàm, tức là do mình tự định nghĩa thôi, definition Fibo out ha, trái ngược với cái hồi nãy. Bây giờ tôi sẽ tạo một cái list để mà mình lưu những cái kết quả mà của cái dãy số Fibonacci mà mình tìm được từng cái số hạng đó, mỗi cái mình sẽ lưu lại. Tuy nhiên thế này nè, list thì nó sẽ bắt đầu chạy từ cái chỉ số 0, mà dãy số Fibonacci về mặt toán học thì mình sẽ chạy từ dãy số hạng thứ nhất. Như cái hàm ở trên mình định nghĩa thì nó cũng chạy từ nào bằng 1, nào bằng 2. Cho nên bây giờ là mình mặc định coi như là cái phần tử đầu tiên của cái list là bằng 0 nha, coi như mình không có đả động gì tới đó đâu. Cái này là số hạng thứ 0, mà mình thì chỉ xét từ số hạng thứ nhất trở về sau thôi. Số hạng thứ nhất lưu lại, số hạng thứ hai là lưu lại. Đây là hai cái mà mặc định U1, U2 thì nó cũng giống như ở đây thôi. Đây, hai cái số hạng đầu tiên là 11 nè. Rồi bây giờ tiếp theo nè, mình sẽ cho nó chạy bắt đầu từ 3 trở về sau. Run cho nó chạy từ 3 cho tới n cộng 1. Tại vì mình dùng cái run này thì nó chỉ chạy từ 3 cho tới là cái số n thôi. Mình để đây là n cộng 1 là nó chỉ chạy tới n thôi. Thí dụ như là run từ 3 đến 10 chẳng hạn thì nó chỉ chạy tới 9 nè. Đấy, cho nên là mình muốn nó chạy tới n thì mình chỗ này mình phải để là n cộng 1. Rồi bây giờ mình sẽ lấy cái độ dài của cái list này để coi nó có bao nhiêu phần tử rồi. List bắt đầu từ số hạng thứ ba trở về sau thì mỗi cái số hạng sẽ được tính bằng cách là lấy hai cái số hạng trước đó cộng lại. Thí dụ như bây giờ cái list mình đang lưu các cái số hạng của Fibonacci nè, thì số hạng thứ nhất là 1, số hạng thứ hai là 1, thì mình muốn có thêm cái số hạng thứ ba để mà mình lưu tiếp á, thì số hạng thứ ba sẽ là lấy cái số hạng thứ hai, là cái số hạng mà tận cùng của list, rồi tiếp tục là cái số hạng là trước đó nữa của list. Hai cái đó mình cộng lại. Thì bây giờ mình sẽ tạo một cái biến để mà lưu cái số hạng Fibonacci mới là phần tử thứ m-1 cộng phần tử thứ m-2, trong đó em tính là cái chiều dài của list. Ví dụ như bây giờ cái list này là nó có 3 phần tử, thì khi trừ 1 thì nó sẽ ra là số 2, thì list m-1 là tức là list 2 thì nó sẽ trỏ tới cái con số 1 này, rồi tiếp tục là m-3 này thì nó ra là list 1 thì nó ra chỗ này. Đó, tức là lấy hai con số trước đó cộng lại thì mình sẽ ra được kết quả. Sau khi đã có được cái kết quả F rồi á, thì chúng ta sẽ thêm cái F mới này vào sau cùng của cái list, tức là mình sẽ bổ sung thêm một cái phần tử mới, list append, bổ sung thêm cái F vào. Thế thì sau khi mình đã hoàn thành hết rồi thì bắt đầu mình sẽ return. Sau kết thúc cái vòng lặp for này là mình đã thu được một cái list gồm là n
phần tử, thực ra là n cộng 1 phần tử đó. Mình muốn chạy tới n thì trước đó mình cũng đã có cái số 0 này rồi, n cộng 1 là bây giờ trả về kết quả là cái phần tử thứ n của list. Bây giờ mình chạy thử nha. Fibo out cũng là 7 đi. Nãy ở trên 7 thì nó ra kết quả là 13. Bây giờ mình chạy thử ở dưới này thì nó có ra được 13 hay không. Đây nó cũng ra là 13, tức là hai cách làm khác nhau nhưng mà cùng trả về một cái kết quả như nhau. Ở đây nếu mà mình đang dùng Python á, mà mình muốn cho cái thuật toán mình nó gọn hơn, cái này trong Python thôi nha, thì chúng ta thay vì mình phải tạo cái biến m để lưu là độ dài của cái list á, thì mình có thể làm theo hướng này nè. Thay vì mình gọi cái số 1 này là cái phần tử thứ để coi thứ 0, thứ 1, thứ 2 là list 2, rồi số 1 này là list 1, thì đó là mình đang gọi theo cái chiều xuôi từ trái qua phần tử thứ 0, phần tử thứ nhất, phần tử thứ hai, thì Python nó hỗ trợ mình có cái cách là trỏ tới cái phần tử theo chiều ngược lại từ phải qua, tức là cái số 1 này là nó sẽ là phần tử thứ trừ 1, rồi số 1 này trước đó nữa là phần tử thứ trừ 2. Như vậy là mình cũng rút gọn được cái code của mình, nó gọn hơn chút để xem kết quả nó chạy thế nào. Nó vẫn dẫn ra 13 thôi. Đấy. Thì bình thường đó là mình gọi cái m giống như hồi nãy, hầu hết các thuật toán các cái ngôn ngữ lập trình thì nó đều theo cái hướng hồi nãy, nhưng mà Python thì nó hỗ trợ cái cách trình bày như thế này, thì mình cũng có thể mình tận dụng để cho cái chương trình của mình nó gọn hơn. Thì nói chung là cái mục đích của video hôm nay là tôi muốn chia sẻ với các bạn là cái cách tư duy để mà làm sao mà mình giải quyết được một cái bài toán nào đó. Thì ở đây là có hai hướng làm. Hướng thứ nhất là đệ quy từ cái số hạng ở trên mình cần tìm, bắt đầu mình phân ngược từ xuống dưới cho đến cái bài toán cơ bản thì nó dừng lại và nó trả kết quả ngược lại lên trên. Thì hướng thứ hai là chúng ta là quy hoạt động, tức là mình sẽ đi giải quyết từng cái bài toán con cấu thành nên cái bài toán lớn. Mình muốn tìm cái số hạng Fibonacci thứ 7 thì mình phải có thứ 6, thứ 5, thứ 4, thứ 3, thứ 2, thứ 1, và thứ 1 là hết rồi. Như vậy cái bài toán là tìm cái số hạng Fibonacci đầu tiên, thứ nhất chính là bài toán cơ bản. Rồi và tìm cái số hạng Fibonacci thứ hai nó cũng là cơ bản, hai cái số này là cơ bản. Thế thì mình cứ đi giải quyết những bài toán cơ bản đó và lưu lại nha. Ở đây tôi tạo một cái list để lưu lại cái kết quả từng cái bài toán con đó. Rồi sau khi giải quyết một cái bài toán mới đó, mình lại lưu lại và đến cuối cùng một lúc nào đó mình sẽ giải quyết được cái bài toán cần tìm. Hai hướng làm khác nhau nhưng mà cho ra kết quả khác nhau. Nếu bạn nào có ý tưởng hay hơn để giải quyết cho cái bài toán tìm dãy số Fibonacci này, hay là có cái ý tưởng đề xuất nào đó thì chúng ta bình luận bên dưới video á. Nếu mà các bạn cảm thấy video này hữu ích và hay ho thì đăng ký kênh và cho mình một like để có động lực mình làm tiếp những video khác. Rồi hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.